Mục tiêu ở bước này là thiết lập để ta có thể nhận thông báo về đơn hàng trên ứng dụng điện thoại. Ta sẽ cần thực hiện 3 bước nhỏ. Thứ nhất, copy ứng dụng mẫu, quản lý cửa hàng của tôi, My Store Management. Thứ hai, thực hiện thiết lập trên ứng dụng mà bạn vừa copy. Thứ ba, thực hiện thiết lập trên Google Sheets, quản lý đơn hàng, một Order Management. Bắt đầu thực hiện bước 1, copy ứng dụng mẫu, đường link của ứng dụng mẫu. Xem trong phần mô tả bên dưới video. Trước khi truy cập vào app Sheets theo đường link bên dưới, ở giao diện này, bấm vào Copy App để sao chép ứng dụng. Cửa sổ Copy App mở ra. Ở đây bạn có thể đặt lại tên cho app, tắt hay tùy chọn này để hệ thống có thể tạo và sử dụng dữ liệu riêng của bạn. Bấm vào Copy App để sao chép. Sau vài giây hệ thống sẽ tự tạo ra một ứng dụng app Sheets cho bạn. Như vậy là đã xong. Bắt đầu thực hiện thiết lập trên app Sheets. Đầu tiên là kết nối với file dữ liệu. Google Sheets quản lý đơn hàng. Order Management. Ở giao diện chính, click vào Data. Cửa sổ Data mở ra. Tiếp tục click Add New Data. Tiếp tục click chọn Google Sheets. Tìm trong thư mục Google Drive, chọn file Google Sheets, quản lý đơn hàng, một Order Management. Ở đây ta chỉ chọn duy nhất sheet name một Order Management. Click Add Table để thực hiện thêm bảng dữ liệu. Sau khi thêm bảng dữ liệu sẽ xuất hiện một bảng gồm có danh sách các trường thông tin như trong file Google Sheets, như mã đơn hàng Order ID, ngày đặt hàng Order Date, vân vân. Tiếp theo ở cột key, ta sẽ bỏ tích hàng số thứ tự, No, và tích vào hàng mã đơn hàng Order ID. Tiếp theo ở hàng số điện thoại, Phone, kiểu dữ liệu chọn lại là Text. Ta kéo qua đến cột Rewind, chỉ giữ lại duy nhất tích chọn ở hàng mã đơn hàng Order ID. Còn lại thì bỏ tích tất cả các hàng khác. Kéo qua đến cột PII là viết tắt của Personally Identifiable Information, thông tin nhận dạng cá nhân. Bạn bỏ tích tất cả các ô, xếp để lưu lại. Tiếp theo, ta sẽ thiết lập quyền truy cập cho bảng dữ liệu vừa được thêm. Ta click vào thiết lập bảng dữ liệu, Table Setting. Cửa sổ Table Setting mở ra. Ở đây tiếp tục click vào biểu tượng hình giống cái bình. Sẽ xuất hiện một ô công thức. Tiếp tục click vào ô công thức này, thì sẽ xuất hiện một cửa sổ cho phép ta chỉnh sửa lại công thức. Ở đây, đầu tiên ta sẽ thực hiện xóa dòng user 1, mydomain.com update only. Lưu ý là xóa luôn phần dấu phẩy cuối dòng này. Tiếp theo ta sẽ thực hiện sửa lại phần email từ user2 mydomain.com thành địa chỉ Gmail cửa hàng của bạn. Ví dụ trong trường hợp này là email mẫu của chúng tôi. Như vậy,
Với email cửa hàng bạn sẽ có toàn quyền truy cập vào bảng dữ liệu như ghi, đọc, xóa. Các email khác chỉ có thể đọc dữ liệu. Ta cũng có thể thực hiện kiểm tra lại quyền truy cập này bằng cách bấm vào Test. Kết quả sẽ xuất hiện chữ All trên dịch, tức là đã OK. Trở lại cửa sổ thiết lập, bấm Xếp để lưu lại. Tiếp tục bấm Đăng. Bấm Xếp để lưu lại.